Có một câu chuyện mà đến bây giờ, mỗi lần nhắc lại, người trong xóm tôi vẫn thấy nghẹn lòng. Một người mẹ bán mảnh đất cuối cùng của gia đình, gom đủ 800 triệu đồng để lo thuốc thang cho chồng. Bà từng nghĩ, nếu khó khăn thì con cái sẽ là chỗ dựa cuối cùng, nhưng bà không ngờ, chính số tiền ấy lại khiến hai vợ chồng con gái đẩy cha mẹ già ra một căn lán tạm bên bãi bồi. Đêm hôm đó trời mưa như trút, người cha lên cơn hen, nằm thoi thóp giữa căn lán lạnh ngắt. Người mẹ run rẩy gọi điện cho con gái. Hạnh ơi, cứu bố con với. Đầu dây bên kia chỉ đáp một câu lạnh lùng. Con đang bận. Mai con tính. Và rồi người mẹ ấy đã phải gọi cho một người mà bà gần như không nghĩ tới nữa. Đứa con trai đi làm xa hơn 100 cây số. Khi Hùng chạy về đến nơi, anh chỉ kịp ôm lấy người cha đang thoi thóp và hỏi: Bố... Sao bố lại nằm ở đây? Ông Hoàng không trả lời, bởi lúc ấy, ông đã quá yếu. Nhưng trước khi nhắm mắt, ông vẫn cố nói với con trai một câu khiến Hùng phải giữ kín sự thật cho đến ngày đám tang. Vậy 800 triệu của bố mẹ đã đi đâu? Vì sao người con gái từng khóc lóc nói thương bố mẹ lại có thể bỏ mặc cha mình trong đêm mưa? Và điều gì đã xảy ra tại chính đám tang ông Hoàng? Nếu bạn là người con trai trong câu chuyện này, bạn sẽ chọn im lặng hay nói ra tất cả? Hãy cùng Góc của Út nghe hết câu chuyện. Bởi càng về sau, bạn sẽ càng khó tin rằng những chuyện như thế này lại có thể xảy ra ngay trong một gia đình. Tôi biết câu chuyện này không phải vì đọc ở đâu đó, mà vì quê tôi cách nhà bà Nga chỉ vài cây số. Chuyện xảy ra mấy năm trước, đến giờ người trong làng nhắc lại vẫn còn ngại. Người ta thường bảo chuyện trong nhà thì đóng cửa bảo nhau. Nhưng có những chuyện càng giấu, càng khiến người ngoài nhìn vào mà đau lòng. Nhà bà Nga nằm cuối con đường đất chạy men theo bờ sông. Một căn nhà ngói 3 gian cũ kỹ, trước sân có mấy gốc cao, sau nhà là cái ao nhỏ đã gần như cạn. Hai ông bà sống với nhau, bằng tiền làm ruộng và chút tiền con cái gửi về. Ông Hoàng trước đây là thợ mộc có tiếng trong vùng. Bàn ghế, tủ chè, cửa gỗ trong làng phần lớn đều từng qua tay ông. Nhưng tuổi già, cộng với bệnh hen suyễn và một lần viêm phổi nặng, khiến ông nằm liệt giường đã 3 năm. Bà Nga thì vẫn ngày ngày quanh quẩn bên chồng. Sáng lo cơm nước, trưa đi làm đồng, tối về sắc thuốc. Cái dáng người vốn đã nhỏ thó của bà càng ngày càng còng xuống. Có lần tôi sang nhà, thấy bà đang ngồi bóp chân cho chồng. Ông Hoàng vừa ho vừa nói: Bà nghỉ tay đi, tôi chưa chết ngay đâu. Bà Nga lườm chồng. Ông cứ nói gỡ, thuốc chưa uống mà đã nói chuyện chết. Ông Hoàng cười nhạt. Tiền thuốc tháng này ở đâu ra giờ? Bà im lặng một lúc rồi mới đáp. Tôi lo được. Lo bằng gì? Thì tính sao, miễn sao có thì thôi mà. Ông Hoàng không hỏi nữa. Ông biết nhà chẳng còn gì đáng giá. Cho đến một ngày, bác sĩ trên tỉnh nói nếu muốn duy trì sức khỏe cho ông thì mỗi tháng phải dùng loại thuốc tốt. Tiền thuốc có thể lên tới cả 10 triệu. Bà Nga ngồi ngoài hành lang bệnh viện rất lâu. 10 triệu. Với những người có tiền, đó có thể chỉ là một khoản chi. Nhưng với vợ chồng bà, đó là tiền ăn của cả nhà trong nhiều tháng. Tối hôm ấy về nhà, bà ngồi bên bếp củi, nhìn ánh lửa đỏ dưới đáy nồi. Sáng hôm sau, bà quyết định bán mảnh đất phía sau nhà. Đó là phần đất ông bà nội để lại, có mấy gốc cao và cái ao nhỏ. Bà tiếc lắm. Nhưng cuối cùng vẫn bán. Người ta trả 800 triệu. Cầm số tiền ấy trên tay, bà run đến mức phải ngồi xuống ghế. Ông Hoàng nghe vợ kể, chỉ quay mặt vào tường. Một lúc sau ông nói: Đất còn bán được, người thì không mua lại được. Bà Nga gắt: Ông đừng nói nữa, tôi bán đất để ông sống chứ bán làm gì. Sau đó bà gửi toàn bộ 800 triệu vào ngân hàng. Cuốn sổ tiết kiệm được bà bọc trong túi ni lông, quấn mấy vòng, giấu tận đáy chiếc hòm gỗ cũ. Mỗi ngày đi làm đồng về, việc đầu tiên bà làm là mở hòm kiểm tra. Chỉ cần thấy cuốn sổ còn nguyên, bà mới yên tâm. Bà đâu biết chính cuốn sổ ấy rồi sẽ trở thành nguyên nhân khiến căn nhà vốn nghèo
nhưng bình yên của hai ông bà tan nát. Ông bà có 2 người con trai cả tên Hùng, ít nói, quanh năm đi làm thợ đập đá tận biên giới, tính tình cục mịch, ăn nói không khéo. Mỗi tháng anh gửi về cho bố mẹ vài triệu, còn con gái út tên Hạnh. Hạnh lấy Vinh, một người làm nghề xây dựng. Hai vợ chồng mở sạp hoa quả ở chợ huyện, cuộc sống nhìn bên ngoài khá hơn bố mẹ rất nhiều. Trước đây, một tháng Hạnh về nhà được 1-2 lần đã là nhiều. Có khi về, mang theo mấy quả thanh long dập, nải chuối bán không hết rồi bảo, mẹ ăn đi, nhà con bán không hết. Nhưng từ ngày nghe tin mẹ bán đất được 800 triệu, Hạnh về thường xuyên hơn hẳn, có tuần về 3-4 lần. Lần đầu tiên tôi thấy vợ chồng Hạnh mang theo hộp yến, hộp sâm, túi hoa quả đắt tiền. Hạnh vừa bước vào sân đã gọi lớn, bố ơi, mẹ ơi, bà Nga đang nhặt rau, nghe tiếng con thì cười ngay. Sao hôm nay hai đứa về? Hạnh đặt đồ lên bàn. Vợ chồng con đi nhập hàng, tiện mua ít đồ cho bố, rồi bước vào buồng, ngồi xuống cạnh giường ông Hoàng. Bố thấy trong người thế nào? Ông Hoàng đáp, vẫn thế. Bố phải ăn uống nhiều vào. Bố mà có chuyện gì là con chịu không nổi đâu. Nói rồi, Hạnh lấy khăn lau mắt. Ông Hoàng nhìn con gái một lúc. Ông không nói. Vinh đứng phía sau cũng chen vào. Mẹ cứ để bọn con lo. Mẹ lớn tuổi rồi. Chuyện ngân hàng, giấy tờ hay đi lại đâu cứ gọi con. Bây giờ lừa đảo nhiều lắm. Bà Nga nghe vậy thấy ấm lòng. Nhưng rồi, Hạnh bắt đầu hỏi những chuyện khác. Mẹ gửi tiền ở ngân hàng nào thế? Bà Nga ngẩng lên. Sao con hỏi chuyện đó chi? Con hỏi để biết thôi. Nhỡ có việc gì còn biết mà giúp mẹ. Vinh lập tức nói. Mẹ cứ giữ kỹ. Tiền của bố mẹ, không ai được động vào. Bà Nga cười. Mẹ biết rồi. Hạnh ngồi xuống bên mẹ, nhỏ giọng. Mẹ này, dì, anh Hùng dạo này có gửi tiền về không? Có. Mẹ đừng để anh ấy biết chuyện tiền bán đất nhé. Bà Nga ngạc nhiên. Sao lại không cho biết? Hạnh thở dài. Anh ấy đi làm xa, nghe đâu trước đây cũng có vay mượn. Con chỉ sợ anh ấy khó khăn rồi lại hỏi. Bà Nga nghe xong thì bắt đầu để ý đến Hùng theo một cách khác. Đó chính là điều Hạnh muốn. Sau này ông Hoàng mới nói với tôi rằng ông đã nhận ra từ hôm đó, nhưng ông không nói với vợ. Khoảng 2 tháng sau khi bán đất, một đêm trời mưa rất lớn. Gần 10 giờ, Hạnh chạy đến nhà trong bộ dạng ướt sũng. Vừa bước vào sân, đã khóc. Mẹ ơi, cứu vợ chồng con với. Bà Nga hốt hoảng. Vinh đâu? Anh ấy đang trốn. Trốn ai? Hạnh ngồi xuống phản, hai tay ôm đầu. Nhà con vỡ nợ rồi mẹ ạ. Bà Nga chết lặng. Hạnh kể rằng Vinh nhận một công trình, nhưng vật liệu tăng giá. Chủ thầu chính bỏ trốn, công nhân đòi tiền, chủ vật liệu gây sức ép. Vợ chồng nó đang nợ gần 800 triệu. Bà Nga hỏi, sao nhiều thế? Hạnh khóc, con cũng không biết. Anh ấy cứ bảo làm được rồi trả. Ai ngờ, Vinh xuất hiện sau đó không lâu. Áo mưa rách, tóc tai bết lại, mặt mũi hốc hác. Hắn ngồi xuống, chắp tay trước mặt mẹ vợ. Con xin lỗi mẹ. Bà Hạnh hoảng hốt, chuyện gì đến mức này? Vinh cúi đầu. Nếu không có tiền trả, người ta lấy nhà của vợ chồng con. Hạnh ôm chồng khóc. Anh đừng làm liều. Vinh nói. Nhà mất thì còn làm lại được, nhưng người ta dọa rồi. Anh sợ liên lụy đến em với con. Bà Nga ngồi im lặng. Một lúc lâu sau, Hạnh nhìn mẹ. Ánh mắt dừng lại đúng nơi chiếc hòm gỗ. Mẹ. Bà Nga giật mình. Gì? Mẹ cho bọn con mượn tiền được không? Không khí trong nhà im lặng hẳn. Bà Nga nhìn con gái. Tiền đó là để mua thuốc cho ba mày. Con biết, mẹ không còn tiền nào khác. Con biết, mẹ cho mày mượn rồi lấy gì chữa bệnh cho bố. Hạnh khóc. Mẹ nhìn con gái mẹ chết thì mẹ mới yên lòng sao? Vinh cũng lên tiếng. Mẹ cứ coi như bọn con vay, công trình xong con trả ngay. Hắn còn hứa, mỗi tháng sẽ đưa cho bà 15 triệu tiền lãi. Ông Hoàng từ trong buồng nghe hết. Ông cố ngồi dậy. Không được, bà Nga quay vào. Ông nằm xuống.
không được đưa tiền. Hạnh lập tức khóc to hơn. Bố không thương con sao? Ông Hoàng thở khó nhọc. Tao thương mày, nên mới không đưa. Vinh cúi đầu. Con biết con là con rể, mẹ không tin con cũng đúng. Rồi hắn đứng dậy. Thôi Hạnh, mình về. Hạnh khóc. Về đâu? Vinh đáp. Anh tự chịu, mai họ có làm gì thì anh chịu. Bà Nga nhìn con gái, nhìn con rể, rồi nhìn chồng. Cuối cùng bà đứng dậy. Chiếc hòm gỗ được mở ra. Cuốn sổ tiết kiệm được lấy ra. Ông Hoàng nhắm mắt. Bà sẽ hối hận. Bà Nga quay lại quát. Tôi sinh nó ra, tôi biết nó. Vinh nhận cuốn sổ, hai tay hắn run lên. Nhưng cái run đó không phải vì cảm động. 3 tháng đầu tiên, Vinh giữ đúng lời. Ngày mùng 10, hắn mang 15 triệu về. Hạnh mang theo sữa, thuốc bổ, hàng xóm nhìn thấy đều khen. Bà Nga có phúc. Con gái lấy chồng rồi vẫn thương bố mẹ. Thằng Vinh xem ra được đấy. Bà Nga nghe mà vui. Bà còn nói với chồng, tôi bảo rồi, con mình chẳng lừa mình đâu. Ông Hoàng không đáp, ông chỉ nhìn ra sân. Có lần Vinh mang tiền đến, ông gọi hắn lại. Vinh. Dạ, tiền công trình có thật không? Vinh cười. Thật chứ bố, làm ăn thì đừng tham quá. Vinh gật đầu. Con biết rồi, nhưng ông Hoàng nhìn mắt hắn. Ông không tin. Tháng thứ 4, tiền không đến. Ngày 10 không thấy, ngày 15 cũng không. Bà Nga gọi cho Hạnh. Không nghe máy, gọi lần nữa, Hạnh bắt. Con đang bận khách, có gì tối con gọi, nhưng tối cũng không gọi. Bà Nga bắt xe lên chợ huyện. Hạnh đang ngồi bán hàng. Thấy mẹ, khựng lại. Mẹ lên làm gì? Tiền thuốc của bố đâu? Hạnh thở dài. Mất hết rồi mẹ. Cái gì mất? Hạnh kể chủ thầu chính bỏ trốn. Vinh phải đi nơi khác làm thuê. Bà Nga hỏi. Thế 800 triệu của mẹ? Hạnh nắm tay mẹ. Con nợ mẹ, sau này con trả. Bà Nga ngồi xuống. 2 triệu đồng Hạnh dúi vào tay mẹ. Mẹ cầm tạm về mua thức ăn. Tối hôm đó, Hạnh mang thuốc về cho ông Hoàng. Không còn hộp, không có nhãn rõ ràng. Ông Hoàng nhìn một lúc rồi hỏi. Thuốc gì đây? Thuốc bố vẫn uống mà. Không phải. Hạnh cau mặt. Thuốc nội thôi, rẻ hơn. Ông Hoàng nhìn con gái. Hạnh, bố hỏi thật, tiền của bố mẹ còn bao nhiêu? Hạnh quay mặt đi. Con không biết. Nói xong nó đi ngay. Ông Hoàng nhìn vợ. Bà đừng cho tôi uống. Bà Nga vẫn bên con. Nó đang khó khăn. Ông Hoàng không nói nữa. Nhưng từ đêm ấy, ông bắt đầu ho ra máu. Mấy tháng sau, Hạnh và Vinh lại về. Lần này không mang đồ bổ. Họ mang theo 2 người đàn ông lạ. Một người cầm thước dây. Bà Nga chạy ra. Các chú này là ai? Hạnh kéo mẹ sang một bên. Mẹ đừng lo. Người ta đo đất thôi. Đo đất làm gì? Bọn con phải bán phần đất ngoài sân để trả nợ. Bà Nga tái mặt. Bán rồi bố mẹ đi đường nào? Vinh chen vào. Mẹ nghĩ cho bọn con với. Người ta đang dồn đến đường cùng. Rồi họ đề nghị đưa 2 ông bà ra cái láng cũ ngoài bãi bồi. Hạnh nói rất nhẹ. Chỉ vài tháng thôi mẹ. Khi mọi việc xong, con đón bố mẹ về. Bà Nga không đồng ý. Nhưng Vinh lại nói. Nếu mẹ không đi, người ta hủy mua đất. Con với Hạnh cũng hết đường. Ông Hoàng nằm trong buồng, nghe hết. Ông gọi. Bà. Bà bước vào. Ông nhìn vợ. Đừng đi. Bà Nga bật khóc. Tôi biết phải làm sao. Ở đây, nó là con mình. Ông Hoàng im lặng. Chiều hôm đó, họ vẫn đưa 2 ông bà ra láng. Căn láng rộng chừng 15 mét vuông. Không điện, không nước, mái tôn thủng. Gió sông thổi vào từng đợt. Hạnh để lại một bình nước và ít gạo. Bố mẹ ở tạm, mai con lại ra. Nhưng nó không nói ngày mai là ngày nào. Chiếc xe vừa đi khỏi, ông Hoàng nhìn theo. Một lúc lâu sau, ông mới nói. Bà ngu lắm. Bà Nga ngồi xuống. Ông nói gì? Nó lừa hết rồi. Bà Nga sững người. Ông đừng nói nữa. Nhà mình mất rồi. Bà Nga không trả lời. Đêm ấy, 2 vợ chồng già nằm trong căn láng lạnh ngắt.
Bên ngoài là tiếng gió, bên trong là tiếng ho. 1 tháng sau, sức khỏe ông Hoàng xuống rất nhanh. Đêm nọ mưa lớn, nước sông dâng lên sát láng, gió luồn qua những khe tường. Ông Hoàng lên cơn hen dữ dội, bà Nga ôm lấy chồng. Ông cố thở đi. Ông không nói được. Bà gọi Hạnh. Không nghe. Gọi lần nữa. Đến gần 1 giờ sáng Hạnh mới bắt máy. Giọng nó khó chịu. Có chuyện gì mà mẹ gọi giờ này? Bố mày không thở được. Thế mẹ gọi cấp cứu đi. Mẹ không có xe. Con đang ở xa. Hạnh, mẹ xin con. Đầu dây bên kia Im lặng vài giây. Rồi Hạnh nói, mai con tính. Điện thoại tắt. Bà Nga ngồi chết lặng. Đúng lúc đó bà nhớ đến Hùng. Lâu lắm rồi bà không gọi cho con trai. Nhưng đêm ấy bà vẫn bấm số. Hùng ơi! Đầu dây bên kia là giọng con trai khàn khàn. Mẹ! Hùng ơi! Về cứu bố mày! Bà vừa nói vừa khóc. Chúng nó lấy hết tiền rồi. Bố mày đang nằm ngoài láng. Mẹ sợ bố mày không qua khỏi. Bên kia im lặng vài giây. Rồi Hùng hỏi, ủa láng nào? Bãi bồi ngoài sông. Hạnh đâu mẹ? Nó không ra. Hùng chỉ nói, mẹ giữ bố chờ con. Đêm ấy Hùng bỏ việc. Anh mượn xe máy của người cùng đội, chạy hơn 100 cây số trong mưa. Khi đến nơi, anh thấy mẹ đang ôm bố. Ông Hoàng lúc ấy gần như không còn tỉnh. Hùng bế bố lên. Bố! Ông Hoàng mở mắt. Hùng à, con đây, đưa bố đi. Hùng đưa ông đến bệnh viện. Bác sĩ nói nếu chậm thêm một chút nữa thì rất khó cứu. Ông Hoàng nằm viện hơn 1 tuần. Hùng ở lại chăm. Hạnh không xuất hiện. Vinh cũng không. Sau khi xuất viện, ông Hoàng yếu hơn trước. Nhưng ông vẫn cố sống. Ông nói với Hùng, đừng làm ầm lên. Hùng cau mặt. Nó làm thế với bố mẹ mà bố còn bên. Ông Hoàng nhìn con trai. Mẹ mày chưa chịu nổi đâu. Hùng im lặng. Anh hiểu bố nói đúng. Mùa đông năm đó, ông Hoàng mất. Ông đi rất nhẹ. Đêm trước, ông còn gọi bà Nga lại. Bà này, tôi đây. Sau này tôi có đi, thì bà đừng ở một mình. Bà Nga khóc. Ông đừng nói. Ông nắm tay vợ. Hùng được. Chỉ 2 chữ, rồi ông nhắm mắt. Đám tang được tổ chức ở nhà cũ. Hùng lo mọi việc. Anh không nhắc chuyện tiền bạc. Hạnh và Vinh đến muộn. Vẫn quần áo chỉnh tề. Vẫn nói những lời thương tiếc. Hạnh khóc trước bàn thờ. Bố ơi, con bất hiếu. Con bất hiếu. Hùng đứng bên cạnh, mặt lạnh ngắt. Đến lúc họ hàng đông đủ, Hùng mới lấy ra một túi hồ sơ. Trong đó có giấy tờ ngân hàng, giấy chuyển tiền và một số giấy tờ liên quan đến mảnh đất. Anh đặt lên bàn. Mọi người muốn biết 800 triệu đi đâu, thì hôm nay tôi nói luôn. Hạnh biến sắc. Anh định làm gì? Hùng nhìn em gái. Anh không định làm gì. Anh chỉ nói chuyện bố mẹ. Vinh lập tức chen vào. Bố mất rồi, anh còn muốn moi tiền ra nói à? Hùng đáp. Nếu tiền đó thật sự dùng chữa bệnh cho bố, thì tôi không nói. Cả căn phòng im lặng phăng phắc. Hùng đưa ra các khoản giao dịch. Không có khoản nào tương ứng với lời Vinh nói. Số tiền 800 triệu đã được rút gần như toàn bộ trong thời gian rất ngắn. Một phần dùng mua xe tải, một phần trả khoản vay khác, một phần dùng để đầu tư vào đất. Không phải công trình mà Vinh từng kể. Hạnh đứng bật dậy. Anh bịa! Hùng ném một tập giấy xuống bàn. Vậy cái này là gì? Vinh nhìn thấy giấy thì mặt tái đi. Hùng nói tiếp. Bố không chết vì bệnh đơn thuần. Bố chết sau một thời gian dài, không được điều trị đúng thuốc, sống trong cái láng lạnh lẽo ngoài bãi bồi. Mẹ gọi cho em lúc 1 giờ sáng. Em không về. Hạnh khóc. Em không biết bố nặng như thế. Hùng nhìn thẳng. Mẹ gọi em. Em. Mẹ gọi em. Hạnh không nói được nữa. Vinh định lùi ra cửa. Hùng chặn lại. Cậu đứng đó. Vinh gắt. Anh muốn gì? Tôi muốn hỏi tiền của bố mẹ tôi ở đâu. Vinh không trả lời. Đúng lúc đó, bà Nga bước từ trong buồng ra. Bà đã nghe hết. Bà nhìn Hạnh, rồi nhìn Vinh. Bàn tay bà run. 800 triệu. Hạnh khóc. Mẹ, con sẽ trả. Bà hỏi. Bằng cách nào?
Hạnh không đáp, bà lại hỏi, thuốc của bố đâu? Không ai nói. Bà nhìn xuống đất, rồi bất ngờ bà bước tới. Một cái tát vang lên, Hạnh ôm má, sững người. Bà Nga chỉ tay. Tao nuôi mày từ lúc mày chưa biết đi. Tao bán đất để cứu bố mày. Mày lấy hết tiền rồi đẩy bố mẹ ra ngoài đó. Giọng bà không lớn, nhưng cả căn nhà đều nghe rõ. 800 triệu ấy coi như tao mua đức tình mẫu tử với mày. Hạnh khóc nấc. Mẹ, đừng gọi nữa. Bà quay mặt đi. Hùng đứng phía sau, mắt đỏ lên. Vinh định bỏ ra ngoài. Hùng túm cổ áo hắn lại. Hai người giằng co. Chiếc bàn bên cạnh đổ xuống. Mấy chén nước vỡ tan. Nhưng lần này bà Nga không ngăn Hùng. Bà chỉ ngồi xuống trước bàn thờ chồng. Sau hôm đó, Hạnh và Vinh gần như không còn mặt mũi ở quê. Những người từng khen họ hiếu thảo giờ tránh mặt. Công việc của Vinh cũng xuống dốc. Không ai muốn giao việc cho hắn. Chiếc xe tải mua bằng tiền của bố mẹ cuối cùng cũng bị đem đi thế chấp. Vinh càng ngày càng túng. Sau đó hắn làm liều, dùng xe vận chuyển hàng lậu qua đường biên giới. Một chuyến hàng bị bắt. Vinh phải đối mặt với pháp luật. Hạnh bán dần tài sản, sạp hoa quả cũng đóng cửa. Còn bà Nga thì ở lại căn nhà cũ với Hùng. Hùng sửa lại mái nhà, mua cho mẹ một chiếc giường mới. Không ai nói chuyện 800 triệu nữa. Có lần tôi gặp bà Nga ngoài chợ, bà đang mua mớ rau. Tôi hỏi, bác khỏe không? Bà cười, cũng tạm tạm. Tôi nhìn bà gầy đi nhiều, nhưng ánh mắt không còn vẻ bối rối như trước. Bà kể, thằng Hùng bảo tôi giữ tiền. Tôi bảo nó thôi, mẹ không cần nhiều. Có bao nhiêu ăn bấy nhiêu. Tôi hỏi, Hạnh có về không? Bà im lặng một lúc. Có lần nó đứng ngoài cổng. Bác có gặp không? Không. Bà cúi xuống lựa rau. Tôi nghe tiếng nó gọi mẹ. Bàn tay bà dừng lại. Nhưng tôi không bước ra. Tôi không biết nói gì. Một lúc sau, bà lại xách túi rau lên. Về thôi. Trời sắp mưa. Bà đi chậm trên con đường làng. Tôi đứng nhìn theo. Căn nhà cũ của bà vẫn còn đó. Mấy gốc cao đã bị nhổ từ ngày bán đất. Cái ao phía sau cũng chẳng còn. Chỉ còn một khoảng đất trống. Sau này Hùng có lần kể với tôi rằng mẹ anh vẫn giữ một thói quen cũ. Mỗi khi đi làm về, bà vẫn mở chiếc hòm gỗ. Nhưng không còn kiểm tra cuốn sổ tiết kiệm nữa. Trong hòm chỉ có vài bộ quần áo cũ, giấy tờ của ông Hoàng và một tấm ảnh gia đình đã ngả màu. Hùng hỏi, mẹ tìm gì đấy? Bà đáp, không tìm gì. Rồi bà đóng hòm. Tôi nghĩ có lẽ bà vẫn đang tìm một thứ mà 800 triệu không thể mua lại được. Một buổi chiều cuối năm, bà Nga ngồi trước hiên nhà. Trời lạnh, Hùng mang chăn ra đắp cho mẹ. Bà hỏi, bao giờ con lại đi? Mai con đi. Im lặng một lúc, bà nói, hồi trước mẹ cứ nghĩ con cục tính, chẳng thương bố mẹ. Hùng cười nhạt, con có biết nói gì đâu. Bà cũng cười, mẹ biết rồi. Hai mẹ con ngồi cạnh nhau, không ai nhắc đến Hạnh, không ai nhắc đến 800 triệu. Ngoài đường, tiếng xe chạy mỗi lúc một xa. Trong căn nhà cũ, chiếc đồng hồ treo tường vẫn tích tắc. Có những chuyện trong một gia đình, đến khi người ta nhận ra thì đã không còn cơ hội để sửa nữa. Và có lẽ điều đau nhất không phải là mất tiền, mà là đến cuối cùng người ta mới hiểu mình đã trao nhầm lòng tin cho ai. Còn 800 triệu ngày ấy, không ai biết rồi sẽ bao giờ lấy lại được. Chỉ biết từ sau cái chết của ông Hoàng, bà Nga không còn bao giờ gọi Hạnh là con gái út nữa. Bà chỉ gọi một cái tên, rất khẽ, như thể cái tên ấy đã thuộc về một người xa lạ từ lâu rồi. Có lẽ điều đau lòng nhất trong câu chuyện này không phải là 800 triệu đồng đã mất, mà là những ngày cuối đời của ông Hoàng. Khi ông cần một người con ở bên nhất, căn nhà từng có tiếng cười lại trở nên lạnh lẽo. Người ở bên ông cuối cùng lại là người con trai, từng bị cho là không biết quan tâm đến gia đình. Còn bà Nga, bà đã mất tiền, mất đất, mất chồng. Nhưng thứ khiến bà đau nhất có lẽ
là khoảnh khắc nhận ra người mình từng tin tưởng nhất, lại chính là người khiến mình phải ân hận cả đời. Sau tất cả, bà vẫn sống trong căn nhà cũ. Chiếc hòm gỗ vẫn còn đó, chỉ là bên trong không còn cuốn sổ 800 triệu nữa, mà chỉ còn vài tấm ảnh cũ của gia đình. Có những chuyện xảy ra rồi, tiền có thể kiếm lại, nhà có thể xây lại. Nhưng có những người, một khi đã mất đi, thì dù có bao nhiêu tiền, cũng không thể gọi họ trở về. Nếu câu chuyện hôm nay khiến bạn thấy chạnh lòng, hãy để lại một bình luận. Tình thân không phải là thứ có thể đem ra tính bằng tiền. Và nếu bạn thích những câu chuyện đời thường, gần gũi, nhưng nhiều điều khiến chúng ta phải suy nghĩ, hãy đăng ký kênh Góc của Út để cùng Út lắng nghe thêm nhiều câu chuyện khác. Cảm ơn bạn đã ở lại đến cuối câu chuyện. Hẹn gặp lại trong câu chuyện tiếp theo.